Ơi, chiều cuối tuần rảnh rỗi, mình đã có mặt tại một địa điểm check-in đang cực hot dạo gần đây mọi người ơi. Vườn nho xanh mướt nằm ngay tại Sài Gòn. Nếu như ngày xưa muốn đi tham quan vườn nho là phải ngồi 5-6 tiếng từ Sài Gòn ra tận Phan Rang Ninh Thuận để mà ngắm được, nhìn được, tận tay sờ mó cái trái nho thì bây giờ chỉ cần mất vài phút chạy xe trong thành phố là mình đã đứng giữa một dàn nho trĩu quả như thế này. Đúng là thời buổi này không gì là không thể, nhưng mà nói thật là mình cũng chưa từng thấy vườn nho ngoài Ninh Thuận như thế nào đó. Vậy nên là khi bước vào đây là lần đầu tiên mình kiểu ủa, ngoài đời nho nó đông vui vậy hả? Nhìn đã con mắt, nhìn nó mọng nước mà nó nũng nịnh rất là dễ thương. Tiếc một chút là hôm nay mình đi vào buổi chiều, trời vừa mưa xong nên là ánh sáng hơi tối. Nhưng bù lại là quán đã lên đèn rồi, nhìn nó cũng chiêu chiêu, cũng lung linh á. Nhưng mà mình nghĩ là mọi người nên đi buổi sáng thì nhìn sẽ rõ và lên hình sẽ đẹp hơn. Cái này chắc chín rồi chứ. Mày hái được không? Cảm thấy sao chị? Cho phát biểu đi chị. Cháu dù nhưng mà chưa có được ăn nên không biết ngọt hay không. Anh chủ có chia sẻ là dạo gần đây Sài Gòn mưa nhiều nên là nho sẽ uống nước nhiều. Nho uống nước nhiều thì đồng nghĩa với là nó chưa lên màu được, nho vẫn còn xanh. Và để lên màu thì ít bữa trời nắng lên đó thì nho mới bắt đầu chuyển sang màu vàng vàng á, lúc đó bắt đầu mới có đường và có vị ngọt. Và thời điểm mà để thu hoạch được chắc là nho sẽ chuyển sang màu tím, lúc đó nho mới ngọt và ngon. Bây giờ thì vẫn còn xanh và non lắm, nên là chưa phải là thời điểm phù hợp để thu hoạch và hái tại vườn được. Và một phần cũng vì để cho dàn nho được xinh, được đẹp, được nhiều như thế này để mọi người tới và tham quan á, nên mọi người muốn mua thì tại quầy sẽ có bán nho xanh tay dài vậy á, nho dài tay xanh gì đó mình quên tên mất rồi. Chắc tầm 160 đến 180 ngàn ký. Rồi còn có táo xanh giòn, mình thấy để giá 40 ngàn một ký. Ngoài vườn còn có mấy em cừu trắng được chở từ Phan Rang vào luôn đó, được tắm rửa sạch sẽ, ngoan ơi là ngoan, nhìn rất là dễ thương. Mà cái gì dễ thương thì mình muốn sờ, muốn chạm vào. Bắt tay. Nhà nào có trẻ nhỏ thì nhất định phải dẫn đi nhé mọi người. Vì ở đây bé sẽ được nhìn thấy cừu thật, nho thật, vườn thật. Đừng để như mình 30 tuổi đầu rồi mới biết vườn nho nó thật sự như thế nào nhé mọi người. Trời ơi. Ôi trời ơi, Yến à. Ở đây còn có cả đặc sản Phan Rang như là bánh canh, chả cá, chả cuốn. Nhưng mà lại xui nữa là hôm nay khách đông quá nên là hết sạch đồ ăn mất rồi. Cô chủ quán nói đóng cửa lúc 8 giờ tối, mà giờ này chưa tới 6 giờ đã là sạch trơn. Thôi không sao, không ăn được thì mình uống. Đây, để dở nắp ra con.
À cái này Đó, gọi là mật mật đó. nho. Bắt đầu mình để mình cô lại á, mình kêu cho kêu lại. Dạ. Nếu như mà để nước lỏng vậy thì thành rượu nho. Nhưng mà mình kêu lại thì nó sẽ thành mật nho. Dạ. Đó đúng vậy á. Nghĩa là trái nho nó chín đỏ rồi mới làm thành mật. Nó chín đỏ rồi mình mới ngâm rồi bắt. Dạ ngâm với đường. Ngâm với đường rồi mình bắt. Ngâm bao lâu là mình Ngâm bắt được cũng cả tuần. dạ. Đó rồi mình mới bắt bỏ trong cái bọng đó. Tôi cho con hỏi cái vườn nho mình đó là mình xây mình trồng được bao lâu thì có thành quả như vậy ạ? Cái này hả? Là ta chưa đầy 1 năm 8 tháng. Dạ. Là có quả rồi đó. Có bí quyết gì mà trồng nó ra trái gì không bác? Có phải có công thức. Cô mua đi rồi cô chỉ công thức. Mua Dạ. giống về trồng. À có bán giống đúng không? Có bán luôn. Nhưng mà ý là con về trồng dễ sống không? Cái con Sao? Trồng trong cái thùng xốp nè. à trong thùng xốp vẫn được. Còn cô sang cô mua cái chậu đẹp cô trồng. Dạ. Là đây là cây giống á hả bác? Đó cái giống đó. Đó nó uống sẵn vậy là cô mua về cô rinh đem về. À nếu mà một cây này là bao nhiêu tiền á? Nguyên vậy luôn á hả? Là chưa làm trái đúng không? Tại vì hiện tại giờ cây này là em đang chuẩn bị làm trái cho Tết. Còn nếu mà chị đem về là em chỉ cắt cành thì nó sẽ ra trái. Đó, thì hiện tại giờ là một cây vậy là 700. 700. Đã về là Nhưng mà chỉ ý là vô em phần chăm cắt em cành bón thôi. phân này kia hay là em phải có Không. nhiệt độ như thế nào Không, nhiệt độ thời tiết hiện tại giờ là nó vẫn ok bình thường rồi. Nhưng mà cái này á là đang thời điểm mưa là mình về là chị để trong cái máy giống như là có máy che mưa càng tốt. Còn mà nếu mà thời tiết mà nó đã ổn định, nó không mưa rồi thì cái việc để ngoài trời lấy nắng bình thường. Dạ. Đó, còn về là bây giờ về là đem cái này về đúng không? Bắt đầu chị bón phân cho nó phân lân và NPK 20-20-15 vô, tầm khoảng 10 ngày sau là bắt đầu chị cắt cành. Chị cắt cành bắt đầu chị xuống lá hết toàn bộ giống như một cây khô. Thì tầm khoảng 10 ngày sau nó sẽ nứt ra cho bông cho trái cho mình. Là bắt đầu ra là chân tới Tết luôn á. Nhưng mà ý là em vẫn trồng trong chậu được hay là phải dạ đúng rồi. Tại vì chậu này là hiện tại giờ là em đang để trưng bán Tết mà. Ồ vậy hả? Đúng rồi, đang chậu này. Anh tưởng nho là phải trồng ngoài đất thì nó mới sống lâu được. Nói chung á, là khi mà chị trưng Tết xong đúng không? Chị muốn chuyển ra đất hoặc là muốn chậu to thêm thì cái cây nho này á, là cái dạng giống như là khi mà cái diện tích đất nó càng rộng thì nó sẽ tuổi thọ nó càng cao. Dạ. Còn ví dụ như cái chậu này là chậu tạm thời, nó sống trong vòng tầm khoảng 1 năm hoặc là 2 năm thôi. Dạ. Thì không. 1-2 năm hả? Đúng rồi. 1-2 năm thì nó sẽ bị thiếu đất. Nó bị thiếu đất, thiếu dinh dưỡng. Dạ. Thì nó cần phải có đất rộng hơn thì chị sang cái chậu lớn hơn, chậu 80 trở lên. Dạ. Hoặc là chị đưa ra đất hoài luôn. Thì nó sẽ phát triển tốt hơn. Dạ. Rồi em cảm ơn anh. Thử luôn cái món đầu tiên trong đời được uống, đó là mật nho. Mật nho nguyên chất, đang nấu nóng hổi tại quán luôn, 30.000 một ly nhé mọi người. Nói chung là vị ngọt cũng không ngọt lắm, bởi vì có đá rồi uống cũng mát, còn ngọt thanh, kiểu nho tự nhiên nên là cũng yên tâm. Chắc uống nho nguyên chất như thế này chắc cũng làm đẹp da đó mọi người. Mấy món ăn đặc sản của Phan Rang hôm nay mình không thử được thì mình sẽ cho mọi người xem lại video hôm trước anh mình có quay. Tô bánh canh chả cá có giá 35.000. Một cái gỏi cuốn to như thế này thì 25.000. Lúc này mình thấy mình như một con cáo trong vườn nho đó mọi người. Con cáo trong vườn nho trong truyện cổ tích đó. Trong truyện thì con cáo cứ cố nhảy lên để lấy chùm nho, nhưng mà nó không với tới được. Thế là thay vì thừa nhận mình không đủ sức, nó lại bỏ đi và nói chùm nho đó chắc chua lắm. Mọi người cũng tranh thủ tới đây để chụp hình Giáng sinh nhé. Chủ quán đã trang trí, tạo mọi điều kiện để mọi người có 100 tấm ảnh đẹp rồi mới về nha. Đúng là khi người ta đủ kiên trì, đủ sáng tạo và dám làm, thì ngay cả một vườn nho vốn thuộc về vùng nắng gió cũng có thể mọc xum xuê giữa lòng Sài Gòn. Thế mới thấy đôi khi khoảng cách giữa không làm được và làm được chỉ nằm ở một ý tưởng và điều kiện, và một người chịu khó hơn một chút
Tóm lại là địa điểm này thật sự đáng để mọi người ghé qua một lần nhé. À, mình quên nhắc là tiền gửi xe 10.000 một chiếc. Hả?